Thaco Podcast. Chuyên mục quản trị. Những thông tin giá trị. Những nhận định, góc nhìn và chia sẻ từ ban lãnh đạo về quản trị, chiến lược, kế hoạch sản xuất kinh doanh. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần. Trên website và ứng dụng My Thaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast, chuyên mục quản trị. Tôi là Then May, sẽ đồng hành cùng với quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast ngày hôm nay. Với mục tiêu mang đến những thông tin giá trị, những nhận định, góc nhìn và chia sẻ từ ban lãnh đạo, nội dung của Thaco Podcast chuyên mục quản trị xoay quanh các chủ đề về chiến lược, kế hoạch sản xuất kinh doanh cũng như quản trị và phát triển nhân sự. Và hôm nay chúng tôi trân trọng mời đến đây một vị khách mời đặc biệt. Sự nghiệp của ông gắn liền với từng cột mốc, chứng kiến từng bước trưởng thành vững mạnh của Thaco và đồng thời là một câu chuyện đẹp về tinh thần dấn thân và khát khao cống hiến. Đó là ông Thái Duy Hùng, cựu cố vấn chủ tịch hội đồng quản trị Thaco. Hay nhiều thế hệ cán bộ nhân viên yêu mến gọi ông bằng cái tên gần gũi thân thương là chú Hùng. Dù đã nghỉ hưu nhưng mà chú Hùng vẫn luôn mong muốn gửi gắm những động lực, hành trang và chia sẻ kinh nghiệm của mình đến với cán bộ nhân viên, đặc biệt là thế hệ nhân sự trẻ. Sau đây trân trọng kính mời quý ban lãnh đạo và quý anh chị cùng đến với cuộc trò chuyện với chú Thái Duy Hùng. Dạ, con xin được kính chào chú Thái Duy Hùng ạ. Và con rất cảm ơn khi chú đã dành thời gian tham gia tập podcast ngày hôm nay ạ. Dạ, thưa chú, là người gắn bó với Thaco trong suốt từ những ngày đầu thành lập, thì chú có thể chia sẻ về những điều mà chú tâm đắc nhất khi mà được làm việc và cống hiến tại Thaco trong suốt hơn 27 năm qua không ạ? Điều mà chú tâm đắc nhất khi làm việc tại Thaco đó là nửa đời còn lại của sự nghiệp của chú đã được làm việc với Thaco, tức là 27 năm. Thì điều mà tâm đắc nhất thì chú thấy là chú đã chọn được một ông chủ để đóng góp công hiến cho công ty, cho đất nước suốt 27 năm. Lúc đó là một sự táo bạo trong tư duy, trong suy nghĩ. Bỏ Hà Nội, vô Đồng Nai bên ngoài là nói về chứ cũng cả một cái thử thách lớn lắm chứ, con còn nhỏ xíu nữa. Mà thực ra dùng từ cống hiến nó không đúng, nó là một sự đóng góp thôi. Dạ, vậy thì trong quá trình công tác của mình thì chắc hẳn là chú cũng đã từng được giao rất là nhiều nhiệm vụ quan trọng và có tính thử thách. Vậy thì chú có thể chia sẻ với chúng con được biết là nhiệm vụ mang tính thử thách lớn nhất với chú ở thời điểm đó, và chú đã suy nghĩ có cái tâm thế và giải pháp gì để thực hiện công việc đó ạ? Cái thử thách lớn nhất của chú là cuối năm 2002. Lúc đó là công ty thành lập được 5 năm, 97-2002. Lúc đó tỉnh Quảng Nam mới có cái dự án là lập Ban Kinh tế mở Chu Lai. Trong một cái cuộc họp cuối 2002 thì anh Dương bảo hôm nay chính thức công bố là công ty cử anh Hùng ra Chu Lai xây dựng nhà máy sản xuất lắp ráp ô tô ngoài đó. Thế là nói hôm trước hôm sau là chú Hùng vác ba lô đi. Đó là một cái thử thách lớn nhất. Xa gia đình, xa công việc, ra ngoài đó là đâu có biết là trời trăng mây nước gì, không, phong tục tập quán hoàn toàn khác. Trên đường đi giai đoạn đầu gian nan lắm, chúng không đơn giản đâu. Rồi là ra đó thì bắt đầu là gặp mùa mưa, rồi nước thì mênh mông, bão gió tầm lum hết. Cái thử thách lớn nhất của chú đến khi mà ra Chu Lai một thời gian là bắt đầu xây dựng xong nhà máy 2004, lôi xe 36 chiếc đầu tiên xuất xưởng ra khỏi nhà máy, và từ đó nó là cái nền móng hình thành cái khu công nghiệp, và cũng cái khu công nghiệp đó hình thành các cái tập đoàn mà tại Chu Lai. Khi ra đi chỉ nghĩ đến là cái sứ mệnh của mình phải phát triển được công ty. Sau này mình mới thấy là quyết định của anh Dương hết sức khó khăn nhưng hết sức đúng đắn cho cái sự nghiệp của Thaco. Dạ, như chú cũng được biết là nhân sự phù hợp là một trong những giá trị cốt lõi của Thaco. Vậy nhân sự phù hợp thì không chỉ về năng lực chuyên môn và năng lực quản trị mà còn về thái độ, tâm thế làm việc.
Dạ, vậy thì theo chú thì để trở thành một nhân sự phù hợp với tập đoàn thì cần xác định thái độ và tâm thế trong công việc như thế nào ạ? Một nhân sự mới, và đặc biệt là bây giờ cái thế hệ Gen Z của thời đại Internet, thì thế hệ này rất thông minh, có đủ phương tiện trong tay để làm việc một cách hiệu quả. Và thế hệ Gen Z là một cái thế hệ rất nhạy cảm với thời đại. Chú thấy cái đó là một cái ưu thế rất mạnh. Muốn làm trong một tập đoàn lớn thì hãy đọc, hãy học, hãy làm theo 8T. Thì các bạn trẻ hãy phát huy khả năng mình và hãy học cái 8T thì sẽ sống được, làm việc được và có vị trí trong một cái công ty lớn. Chú muốn nói thêm đi nữa, các bạn trẻ hãy cố gắng chịu khó nghiên cứu học tập. Quan điểm chú, tuổi trẻ không nên cứ nhảy hết chỗ nào ra chỗ kia, quay trước quay sau, hết thời gian rồi, già rồi, 52 năm làm của bán ơi, thì chú mới có ngày hôm nay. Chứ chú cứ nhảy cóc thì giờ không biết chú đang ở đâu. Dạ thưa chú, với vai trò là một người lãnh đạo lâu năm của Thaco, vậy theo chú thì đâu là những đức tính của những thế hệ đi trước mà nhân viên trẻ hiện tại như chúng con thì cần phải học hỏi, giữ gìn và phát huy hơn ạ? Thực ra đó, nếu mà lấy cái kinh nghiệm của thế hệ đi trước của các chú để mà nói cho các cháu phát huy ấy, thì nó cũng có giới hạn. Cái mà chú với anh Dương có được đó là sự đam mê. Mà đam mê thì mới có năng lượng. Có năng lượng thì sẽ làm được tất cả mọi việc và biến cái không thể thành có thể. Trước tiên là thái độ tích cực, sau đó là tâm thế. Thực ra tâm thế khi mà diễn giải ra thì nó rất đơn giản gọn ghẽ. Nhưng mỗi người chúng ta có một tâm thế khác nhau ở những cái vị trí khác nhau để giải quyết các công việc đó có hiệu quả như thế nào. Thì cái đó là vị trí của mỗi người. Nhưng muốn hay không, cái thái độ, cái tâm thế là quan trọng nhất. Chuyên môn là cơ bản nhất, rồi còn kỹ năng nữa. Có chuyên môn không có kỹ năng thì làm sao mà làm việc được trong cái thời đại Internet hiện nay. Thì chú thấy cái mà chú muốn gửi gắm lại cho tuổi trẻ các cháu đó là lòng đam mê. Dạ, con xin được cảm ơn chú với những chia sẻ rất là chân tình vừa rồi ạ. Và con xin được kính chúc chú thật nhiều sức khỏe và hạnh phúc. Trước khi khép lại tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe điểm tin thị trường. 5 tháng đầu năm 2024, chỉ số sản xuất công nghiệp ước tính tăng 6,8% so với cùng kỳ năm trước. Theo báo cáo tình hình sản xuất công nghiệp và hoạt động thương mại, chỉ số nhà quản trị mua hàng ngành sản xuất của Việt Nam trong tháng 5 năm 2024 đạt 50,3 điểm, cho thấy các điều kiện kinh doanh của ngành đã cải thiện nhẹ 2 tháng liên tiếp, trong đó nổi bật là sản lượng ngành sản xuất. Hoạt động mua hàng tiếp tục nhờ nhu cầu hàng hóa tăng, số lượng đơn đặt hàng mới tại các doanh nghiệp tiếp tục tăng mạnh. Do vậy, chỉ số sản xuất công nghiệp tháng 5 năm 2024 ước tính tăng 3,9% so với tháng trước và tăng 8,9% so với cùng kỳ năm trước. Dự báo giá trị thị trường bán lẻ cao cấp tăng trưởng 3,2%. Thị trường toàn cầu chứng kiến tình trạng chậm lại trong mở mới cửa hàng của ngành hàng cao cấp. Tuy nhiên, tại các nước thuộc châu Á-Thái Bình Dương, nổi bật là Nhật Bản, Thái Lan, Ấn Độ và Việt Nam lại đang ghi nhận sự gia tăng số lượng cửa hàng của các thương hiệu cao cấp. Theo báo cáo của Saville Việt Nam, giá trị thị trường bán lẻ cao cấp được dự báo tăng trưởng ở mức 3,2% đến năm 2028. Thời trang là phân khúc lớn nhất với giá trị thị trường dự kiến đạt 298,6 triệu đô la Mỹ vào năm 2024. Trong đó, trung tâm bán lẻ có diện tích cho thuê thêm lớn nhất. Phần thông tin vừa rồi cũng đã khép lại tập Thaco Podcast chuyên mục quản trị lần này. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã đón nghe chương trình. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên YouTube, website mythaco.vn và ứng dụng MyThaco. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đón theo dõi. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập podcast tiếp theo.